Xin chào mừng tất cả các bạn đã trở lại với series Arsenal Academy. Như ở cái tập trước thì hẳn là các bạn đã biết được khái niệm của những từ vựng cơ bản cũng như là cách tham gia thị trường GameFi như thế nào rồi đúng không? Vậy thì ở giữa vô vàn các dự án đang mọc lên như nấm hiện nay thì chúng ta cần phải tìm hiểu và chọn lọc những dự án thật là phù hợp trước khi chúng ta bắt đầu đầu tư hoặc là tham gia chơi game. Vậy thì ở trong video này, Henry sẽ giới thiệu cho các bạn một số nguồn, công cụ cũng như là cách thức để các bạn có thể tìm hiểu thông tin về một dự án GameFi. Đầu tiên là Twitter. Twitter là một trang mạng xã hội được tham gia nhiều nhất bởi những người nổi tiếng trong giới crypto. Đồng thời thông qua Twitter các bạn cũng sẽ thấy được dòng tiền đang chảy về đâu trong thị trường tiền mã hóa. Và cuối cùng là những nhìn nhận chung của cộng đồng blockchain trên toàn thế giới. Về ưu điểm thì Twitter cập nhật tình hình rất là thực tế, bởi vì các KOL hay là những người nổi tiếng ở trong giới crypto rất hay chia sẻ quan điểm cũng như là cách nghĩ của họ ở trên Twitter. Nó giống như là cách chúng ta post status ở trên Facebook vậy đó. Một điểm quan trọng khác đó là Twitter giúp các bạn cập nhật kịp thời mọi động thái của dự án, của quỹ và những tin tức quan trọng khác. Một vài Twitter của các VC mà các bạn nên follow: Amonica Brand, Hash, A16Z, Binance Lab và Coinbase Venture. Tuy nhiên, với những người dùng đã quen với giao diện của Facebook thì việc bắt đầu sử dụng một mạng xã hội mới như Twitter sẽ hơi khó để làm quen. Nhưng mà các bạn yên tâm đi, sau khi đã quen rồi thì mọi chuyện sẽ rất là thoải mái thôi. Và có một điều lưu ý nữa là các status ở trên Twitter sau khi các bạn đăng tải lên thì không thể edit, không thể chỉnh sửa được, cho nên hãy cẩn thận với những gì mà mình soạn thảo ra. Và điều cuối cùng, và cũng là một điều khó chịu nhất đối với Henry, đó là Twitter sẽ bị giới hạn số lượng ký tự cho mỗi status, và đây cũng là điều mà các bạn sẽ phải làm quen khi sử dụng Twitter. Tiếp theo là Telegram. Telegram là một ứng dụng nhắn tin gọi điện miễn phí có tính bảo mật rất cao và được xem như là thế giới chat chít của cộng đồng crypto. Cho nên nếu như các bạn đã muốn bước chân vào lĩnh vực này thì việc tạo cho mình một tài khoản Telegram là điều khó có thể tránh khỏi. Đồng thời, Telegram cũng là một ứng dụng có nhiều group chat, nhiều channel, nhiều kênh cập nhật liên tục những thông tin về thị trường crypto cũng như là các dự án blockchain. Về ưu điểm thì Telegram có giao diện rất là thân thiện với người dùng và có rất nhiều những tính năng để hỗ trợ cho việc chat. Ví dụ như các bạn có thể pin hoặc ghim những tin nhắn quan trọng. Các bạn có thể gửi rất là nhiều dạng file khác nhau và Telegram hỗ trợ các bạn gửi file lên đến 2 GB. Đồng thời các bạn có thể tạo group chat lên đến 200.000 thành viên. Tự tạo cho mình những bộ sticker độc đáo và thú vị. Và điều đặc biệt cuối cùng đó là các bạn có thể thêm được rất là nhiều chatbot với những tính năng đa dạng khác nhau. Về phần nhược điểm thì hiện nay quy chế đặt tên của Telegram đang rất là lỏng lẻo và điều này khiến cho những thành phần xấu có thể lợi dụng đổi tên của họ thành những tên của admin hay quản trị viên và từ đó có thể thực hiện những hành vi lừa đảo đối với những thành viên mới. Và sau đây là một số channel, group chat mà Henry muốn giới thiệu đến các bạn để các bạn có thể cập nhật liên tục thông tin về thị trường crypto. Channel thì gồm có Arsenal_ANN, Coin68, Channel_68 Trading, Coin98 Insight, Coin98 Analyst. Còn về nhóm chat, những thông tin về thị trường sẽ gồm có Group _68 Trading, Coin98 Insight Chat. Về game, Arsenal _GG, GMC Official Group, G63 Guild. Về NFT, Anti NFT Club. Tiếp theo là Medium. Đây là một nơi mà các dự án có thể tạo cho mình những trang web cá nhân để cập nhật thông tin roadmap, thông tin cơ bản của dự án, các bản cập nhật tiếp theo của dự án, vân vân. Để các bạn có thể dễ hình dung thì Medium giống như là những blog cá nhân. Tuy nhiên những chủ đề ở trên Medium chủ yếu là tính chất học thuật. Trang chủ của Medium là www.medium.com và tùy vào từng dự án thì nó sẽ có URL khác nhau. Ví dụ như là axieinfinity.medium.com là Medium của tựa game Axie Infinity. Hay tựa game Cybon thì sẽ có Medium là cyberofficial.medium.com. Tuy nhiên, có một bất cập nho nhỏ là hiện tại thì có khá nhiều người dùng ở Việt Nam đang không truy cập được vào Medium và có thể bạn cũng sẽ gặp trường hợp đó. Thì hiện tại ở trên mạng đang có rất nhiều hướng dẫn có thể truy cập được vào Medium thông qua việc đổi VPN trên nhiều thiết bị khác nhau. Và trong video này thì Henry sẽ giới thiệu nhanh cho các bạn một cách để có thể truy cập được vào Medium ở trên trình duyệt Chrome. Bước 1, ở trên máy tính hoặc ở trên mobi, các bạn bấm vào dấu 3 chấm bên góc phải, chọn vào phần cài đặt, setting. Ở bước 2 thì ở phần tìm kiếm gõ DNS hoặc ở cột bên trái chọn Privacy and Security. Sau đó các bạn chọn Security hay là bảo mật. Bước 3, các bạn kéo xuống dưới phần Advanced, chọn bật tùy chọn Use Secure DNS. Sau đó đến mục Quick,
chọn một nhà cung cấp khác như là Cloudflare, 1111 hoặc là Google Policy DNS. Vậy là xong rồi đó. Bây giờ thì các bạn có thể truy cập một cách bình thường vào Medium ở trên trình duyệt Chrome. Tiếp theo là website. Ở trong thị trường crypto thì việc các bạn cập nhật tin tức một cách liên tục là điều không thể thiếu. Vậy thì đâu là những nguồn tin tức đáng tin cậy và nhanh nhất để có thể hỗ trợ cho các bạn trong việc đó? Henry sẽ cung cấp cho các bạn một số website sau đây để các bạn có thể tham khảo và được cung cấp tin tức một cách nhanh nhất, chính xác nhất trong thị trường crypto. Đầu tiên là CoinMarketCap. CoinMarketCap là một website chuyên tổng hợp và cập nhật liên tục những thông tin cơ bản về những đồng tiền điện tử trong thị trường cryptocurrency, ví dụ như tỷ giá, vốn hóa, loại coin token hay là các thông tin liên hệ dự án, vân vân. Bên cạnh đó, CoinMarketCap còn hỗ trợ rất nhiều những thông tin bên ngoài, ví dụ như lịch airdrop, lịch sự kiện sắp tới, hay thậm chí là tổng hợp và xếp hạng các công ty lớn, tiền tệ fiat hay vốn hóa, vân vân, giúp bạn có nhiều góc nhìn hơn về các dự án blockchain. Các bạn có thể truy cập vào CoinMarketCap tại www.coinmarketcap.com. Tiếp theo là CoinGecko. CoinGecko là một trong những công cụ tổng hợp dữ liệu sớm nhất và lớn nhất trên thị trường crypto. CoinGecko giúp cho các nhà giao dịch có thể theo dõi sự thay đổi về tỷ giá cũng như là biến động của các loại tiền điện tử trên thị trường. Các bạn có thể truy cập vào CoinGecko theo địa chỉ www.coingecko.com. Một tính năng khá hay của CoinGecko là Category. Nó sẽ chia các dự án theo từng mảng thành nhiều nhóm lĩnh vực khác nhau để giúp cho người dùng có thể tiện theo dõi sự biến động của các mảng này. Kế đến là Binance Research. Binance Research là một bộ phận phân tích các dự án blockchain và cryptocurrency của Binance. Và các báo cáo chuyên sâu thì được công bố một cách đều đặn và hoàn toàn phi lợi nhuận dành cho cộng đồng crypto. Focus tập trung của Binance Research liên quan đến những người dùng muốn tìm kiếm những bài nghiên cứu chuyên sâu hơn là những thông tin mới. Dù rằng mang tính học thuật, nhưng mà Binance Research có giao diện rất đơn giản và màu sắc tươi sáng, dễ sử dụng. Các bạn có thể truy cập Binance Research tại website www.research.binance.com. Playtoearn.net. Playtoearn là một website đi đầu trong lĩnh vực GameFi và vì nó ra đời sớm hơn các website cùng loại cho nên rất có tiếng trước cộng đồng. Và bên cạnh những chức năng cơ bản thì Playtoearn còn có những chức năng như danh mục NFT dành cho những ai quan tâm đến các bộ sưu tập NFT như F, CryptoPunk, vân vân. Playtoearn còn có tính năng đăng ký thành viên, earn point để nhận airdrop từ các dự án game tiềm năng và điều này rất phù hợp cho những người chơi nào muốn chơi free to play. Và cuối cùng là Gemplay.gg. Gemplay có thể được xem là CoinGecko phiên bản GameFi khi mà nó thừa hưởng đầy đủ tất cả các tính năng cơ bản của CoinGecko. Nhưng hơn thế nữa, Gemplay còn có thêm nhiều tính năng rất hữu ích cho người sử dụng. Ví dụ như là Best Live Game. Đây là một tính năng giúp cho nhà đầu tư và các game thủ có thể tìm kiếm ngay cho mình được những tựa game nào chất lượng và đang được quan tâm nhất trên thị trường. Tiếp theo là tính năng Churn. Các game thì được chia theo các thể loại từ RPG, card game, idle game, Move to Earn, vân vân. Ví dụ như bạn đang quan tâm đến một tựa game Move to Earn, các bạn chỉ cần vào Gemplay rồi click vào tab Move to Earn là các bạn có thể tìm được các tựa game Move to Earn hot nhất trên thị trường rồi, không mất nhiều thời gian của các bạn. Và tính năng tiếp theo là Funding Round. Ở đây thì các bạn có thể tìm được tất tần tật các thông tin liên quan đến đầu tư của một dự án game. Ví dụ như là ROI, hay là dự án này đã được những quỹ nào đầu tư, hay là ICO trên nền tảng nào. Mọi thứ đều có trong Funding Round. Đây là một tính năng rất đáng để quan tâm khi mà những nhà đầu tư cũng như là game thủ có thể biết được một cách nhanh nhất rằng dự án nào vừa được đầu tư bao nhiêu và từ đó có thể đưa ra những quyết định lựa chọn tựa game nào để mà tham gia đầu tư. Ngoài ra, sau đây là một số trang web các bạn có thể tìm kiếm các thông tin về dự án GameFi, ví dụ như theapp.com, theappradar.com. Thông qua tất cả những website mà Henry vừa mới giới thiệu với các bạn ở trên thì các bạn bây giờ không chỉ biết được những thông tin cơ bản về một dự án game như là game đã ra hay chưa, đã có token chưa, đang trong giai đoạn pre-sale hay là IDO, vân vân và vân vân, mà các bạn còn có được rất là nhiều thông tin về những dữ liệu on-chain, ví dụ như là giá token hiện tại như thế nào, khối lượng giao dịch là bao nhiêu, tổng cung, vốn hóa, lượng người chơi mới, lượng người chơi hàng ngày, mức độ quan tâm trên mạng xã hội, vân vân và vân vân. Tiếp theo là white paper. Sau khi các bạn đã lọc được những thông tin của dự án, tìm được cho mình tựa game mà mình yêu thích rồi, thì thông tin tiếp theo mà các bạn cần phải tập trung thời gian để nghiên cứu đó chính là white paper. White paper chính là nội dung cốt lõi của một dự án tiền mã hóa nói chung và dự án GameFi nói riêng. White paper chứa đựng toàn bộ các thông tin cơ bản nhất và chính xác nhất về dự án đó, từ mục tiêu, cơ chế hoạt động, gameplay, các tính năng nổi bật, lộ trình, đội ngũ phát triển cho đến tokenomics cũng như là những backer.
Và thường thì khi mà các bạn nghiên cứu white paper đủ lâu thì các bạn sẽ nhận ra được rằng những dự án lừa đảo sẽ có white paper khá là sơ sài, hay nó sẽ sao chép y chang format của các dự án khác. Và khi mà các bạn đọc white paper thì tokenomics là một trong những thông tin mà các bạn cần phải phân tích và nghiên cứu rất kỹ, bởi vì tokenomics sẽ giúp cho các bạn có một cái nhìn tổng quan hơn về token cũng như là dự án đó. Còn chi tiết cách đánh giá một tokenomics sẽ như thế nào thì Henry sẽ giới thiệu cho các bạn ở trong video sau. Và cuối cùng là Discord. Khi các bạn đọc thông tin về một dự án GameFi, bên cạnh các icon về các kênh thông tin như Twitter, Facebook, Telegram thì các bạn sẽ còn thấy một cái icon nữa như thế này. Nó chính là Discord. Discord là một phần mềm trò chuyện nhóm bằng văn bản, âm thanh hoặc là hình ảnh thông qua các thiết bị điện thoại hoặc là máy tính giống như là Telegram. Đây là một phần mềm miễn phí rất nổi tiếng trong giới streamer cũng như là eSports. Và trong vài năm trở lại đây, khi mà phong trào game Play to Earn đã trở nên thịnh hành thì Discord lớn sân sang hỗ trợ luôn cả lĩnh vực này và xuất hiện các server chuyên cho GameFi. Discord hỗ trợ gần như cho mọi nền tảng điện thoại cũng như là máy tính. Thậm chí người dùng không cần tải ứng dụng mà vẫn có thể sử dụng đầy đủ các tính năng một cách dễ dàng trực tiếp trên website. Người dùng Discord có thể tạo các server theo chủ đề, ví dụ như là Crypto, GameFi, và có thể mời nhiều thành viên để tham gia server đó. Tùy vào mục đích sử dụng mà trong mỗi server lại có thể được tổ chức thành nhiều channel khác nhau với những tính năng riêng biệt, ví dụ như thông báo, voice chat, livestream, sân khấu, vân vân. Và thường để có thể tham gia vào một server thì các bạn cần phải làm một động tác, đó là verify bằng cách click vào một icon nào đó, chẳng hạn là như thế này. Giao diện cơ bản của Discord sẽ là cột ngoài cùng bên tay trái sẽ hiển thị các server mà bạn đã tham gia. Cột kế tiếp sẽ là các channel có trong server đó. Phần chính giữa sẽ là một chat giữa các thành viên. Và phía bên tay phải sẽ là thanh hiển thị các thành viên gồm ai đang online và ai đang chơi game. Thậm chí gần đây còn có một tựa game blockchain được xây dựng và có gameplay hoàn toàn dựa trên Discord tên là Tatsumiko. Và để chơi được tựa game này nói riêng cũng như là sử dụng được tối ưu hệ thống bot của Discord nói chung thì người dùng cần phải biết cách sử dụng hết tất cả các câu lệnh, và đây không phải là một điều dễ dàng. Và còn rất là nhiều thứ nữa mà Henry muốn kể cho các bạn nghe về Discord. Nếu mà các bạn muốn nghe thêm và tìm hiểu thêm thì hãy vui lòng comment ở bên dưới video để Henry làm riêng cho các bạn một video tất tần tật về Discord nhé. Đó là tất cả những cách mà Henry dùng để tìm kiếm và review một con GameFi. Tuy nhiên, giữa một rừng các thông tin về dự án GameFi thì đâu là thông tin quan trọng nhất? Cũng như đâu là những tiêu chí để đánh giá mức độ tốt, xấu của một dự án GameFi? Thì xin hẹn gặp lại các bạn ở trong tập tiếp theo. Các tiêu chí để đánh giá một dự án GameFi.